Hello dear friends. After all, Jame and Tu Diep have been together. That is the truth. All the difficulties and tears. Today they officially come together with a happy wedding. So how do they prepare for their happy day? Let's watch together. Jame and Tu Diep had never planned for love to arrive the way it did, quietly, gently, wrapped in the everyday moments of life. One morning, as the sun peeked through the trees and the countryside woke with the scent of ripe pears, Diep greeted her small online audience with a soft voice and a smile. She was heading out early to harvest pears from a far-off orchard, hoping to sell them at the market. It was a long walk, but she didn't mind. She knew that back home, James was there, with NHI. James, a foreigner in this land yet somehow more at home here than anywhere else, had taken on the role of caretaker for their little girl. While Diep was away, he watched over NHI with a tenderness that came not from duty, but from love. He helped her color sea creatures with watercolors, patiently teaching her to sit up straight, guiding her hand so the paint wouldn't smear beyond the lines. He praised every drawing like it was a masterpiece, gave scores with the solemnity of a judge, and smiled with every effort she made. As the day passed, he cooked lunch and kept the house warm. When Diep returned, tired but smiling, carrying fresh fish and beans, she was greeted by the aroma of a chicken stew James had made. She laughed when he admitted he'd used one of her chickens without asking. "It's okay," she said, her voice light. "I came home late, and you helped." That evening, they sat together as a family, bowing their heads in prayer before the meal. It was simple, just 3 bowls, a small table, and warm hands reaching across to serve each other, but it felt sacred. And then, in the quiet after dinner, James turned to NHI and asked, "Do you love Diep?" NHI nodded. "Would you mind calling her Mom from now on?" There was a pause, and then, the word came, Mom. It hung in the air like music. Diep froze, her eyes filled with tears. She knelt beside the child and held her close. "Thank you," she whispered, her voice shaking. "I'm sorry that life hasn't been easy for you. I didn't have parents either. But from now on, I'll do my best to love you and take care of you like a real mother should." James placed a hand gently on Diep's shoulder, his eyes saying what his words didn't. That night, while NHI slept, Diep washed the last of the dishes and James wiped the table. There was no fancy setup, no candles, no rings, just the soft sound of a house winding down and a moment caught in stillness. "Diep," James said softly, "I think we should officially be a family. Will you marry me?" Diep turned and smiled, not surprised, not startled, just sure. "I think we already are. But yes, I will." There was no ceremony, but something sacred had happened. The next day, James lost a coloring contest to NHI, who laughed as he pretended to be upset. "Tomorrow, I'll beat you," he teased. Diep watched them, the corners of her eyes crinkled with joy. Life wasn't grand, it was modest, quiet, filled with small details, paint smudges, meals prepared with care, the way James always reminded NHI to sit straight so she wouldn't hurt her back. But in those details, they built something real. They didn't need legal papers or big celebrations. They had each other, and in every glance, every shared smile, every bedtime prayer, James and Tu Diep were already living there ever after. Từ đây nhỉ? Con này bây giờ bé ngày xưa muốn đi vùng quá. Đây con này. Bán người đi vùng uống à? Người ta xin cái ôi, người ta xin có mát không? Dạ. Có mát không? Có chứ, bác. Có cái dừa này này, còn cây đổ xuống. Sao nó rung vậy? Cái này nhanh quá.
cặp bán ngay cổng ấy ở đấy. Em ơi. Thế nó tự trả tiền. Cái ăn như thế nào đấy? Một cốc trân châu, một cốc không như hôm nọ ấy. Tối không? Bị mờ ấy. Ngô với lại cái ấy này này. Ngô với khoai phải không? Không khoai đâu. À cái thằng kia nó không ăn khoai đâu, chỉ Trân châu với lại chân trâu bé, chân trâu to với lại cái ngô với lại độ đen với lại cái này thôi. Cái vàng vàng đây này. Xanh. Còn chị sao điện bảo mẹ lấy lên nhá. Vâng. Sau lấy. Thế sao em phải điện, không phải em hết rồi. Các đá mà không có cái đá vẫn như này này. Ở đây bác không ngồi đây bảo này, ôi nay mẹ cháu đi chơi rồi. Thế mà bán hết hay ở cổng. hai vợ chồng nay lại làm cái gì ở đây nữa đây? Không. Đấy nhìn chưa? Rồi. Ăn bánh cuốn đi. Đi ăn. Đi đẹp đấy. Dạ, thoải mái. Cái này đi. Đây, ăn cái này. Có cái này vào 9.000 nhưng mà có cái này vào 7.000. Đấy là có cân hết rồi. 9.000 được 2 lạng không? 9.000 được 2 lạng không? Gần 3 lạng của cô. Mình này hai Đây 3 lạng. 3 lạng bắt khác. Cái đấy 30.000, còn cái dây đỏ ấy là 25.000. Cái đấy canh cân, cái này bom này, nó chặt luôn đấy, cuốn đấy, khá là được không cả, không đeo. Mà chị xịt đấy hả? Cái răng mấy cái đồ của bông này. Bông đã mua được đâu. Hả? Hôm nay sao chợ vắng nhỉ? Sau bão thì chả vắng. Vắng thật. Chợ này còn vắng hơn chợ Kim Thành luôn. Bình thường chợ này rất đông nhưng mà sau đợt này bão hay sao ấy. Vắng hơn ở chợ Kim Thành. Đi lượn một vòng đã xong rồi về hãng mua sau. Nó quá chợ. Nó quá trời quá đất luôn. lúc không. Điện thoại trông cầm phải không? Dễ dàng đấy. Để về tao mình cần một. Phải ta dùng nó 7 cây mà ăn mệt. Hay là bon mơ đi. Bà chỉ bảo lấy đi, lấy bằng nào lấy, mình lấy 6 bảo chúng ta lấy 6 cây đây. Thế rồi ra được 7 cây mà. Về nhà bác đi. Mà trưa mà nắng. Lát nữa mua cái gì nữa? Mua cả bắp. Lát nữa mua ít nước đắng đi. Trắng hôm nào ăn còn chưa hết. Sang lên. Em nước trắng ấy, chả không trắng. Mừng như kiến áo chín. Từ nhà con thịt đâu? Nhưng mà chỉ đẹp như thế này. Chắc túi cho Mimi. Còn nhiều không? Muốn thịt em ơi.
chân sò to đấy. Cứ áo lên đó. Nhấc lên cái lấy. Còn cái áo gió là chồng hôm nay dép không ai bán luôn. Mưa bão không ai bán dép luôn. Ngập không đi lại được. Đâu cái siêu nhân này á. Không hợp. Cái hàng đôi cái thương lại ngập với con nóc thôi. Và là ở Hữu Lũng có nhà ngập với con nóc thôi. Nhà hàng đôi cái thương ấy. Cận nóc á? Ở đâu mà ngập thế? Ở Hữu Lũng, ở Lạng Sơn bị vỡ đê mà. Lạng Sơn vỡ đê thì Hữu Lũng nó chảy xuống thì nó dồn xuống thì nó mới dồn xuống Yên Thế được chứ. Nước ở dưới Bắc Giang này 40 thủy điện nó xả lũ nữa thì Gà đây 180 được không bố? hả? Lúc này áo bò đấy 180 nữa. Đẩy thứ mi đẩy thôi, không thể lên trên mạng được mà. Hả? Không thể lên trên mạng được mà. Đi vào trong này xem áo bò này. Mới từ bây giờ bao nhiêu đâu?
đi chợ nó cửa bằng tanh ấy. Sau báo nó đi chợ cửa bằng tanh ấy. Về bên mạng mua cũng được. Không có. Đi quay thì ngô trước mặt lúc mưa. Về ăn xong rồi. Lại còn ăn nữa. Ăn mình cuốn. Ăn mừng hử? Sáng lên làm chiều nữa. Đây là nhà áo. Cho cháu 5.000 bánh cuốn. Cô cắt cháu ăn đây luôn. Này, đây là tươi không biết. Hả? Mua gì? Nào ta chỉ biết mua một chanh